Bạn thử hình dung một chiếc bè nuôi cá gần bằng gấp rưỡi căn nhà lầu ở phố chợ, độ sâu 7 đến 8 mét, thì việc lặn để săn tìm cá dưới đáy bè không là điều đơn giản. Bè này cái dạo sâu hả anh Vinh? 9 thước luôn. Vì vậy, chúng tôi có chuyến tháp tùng cùng nhóm ngư dân ven bờ sông Mekong để tìm câu trả lời. Điều gì đã tạo nên nghề lặn dưới đáy bè săn bắt cá? Ngư dân còn gọi là nghề kéo bè, nên chúng tôi tháp tùng cùng ngư dân nghề đánh bắt cá độc đáo này. Căng cái chài đầu này đầu kia lặn qua bển rồi bỏ chài xuống rồi nổi lên mình gạt cho nó xiết cái chài kéo lên. Chài thì đơn giản, cái lặn lặn nguy hiểm. Có một năm lặn gỡ gốc, xả dây hết, lặn không biết đường nổi lên. Rồi nó nổi lên lúc đó lạc, nổi lên là không có muốn mặn nữa, là muốn nghỉ không. Đó như là một cõi chết đi về. Sáng nay, anh Toàn lấy chiếc xuồng nhỏ chở nhóm ngư dân 3 người vượt sông Mekong. Tháng 5, thời điểm giao nhau của hai mùa mưa nắng, nên nước sông Mekong đoạn này xanh thẳm một màu. Đằng xa là Tân Châu thuộc địa phận tỉnh An Giang, đô thị sầm uất ven bờ sông Mekong hiện lên rực rỡ trong nắng ban mai. Ít khi chúng tôi được ngắm nhìn Tân Châu ở góc này đúng lúc thời tiết giao mùa và dòng Mekong diễm lệ đến như vậy. Điểm đến của chúng tôi cách nơi xuất phát khoảng 20 km. Xuồng máy lướt nhanh, nhưng phải mất hơn 1 giờ mới đến được Thường Lạc, địa danh thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, giáp ranh với tỉnh An Giang và cách biên giới Campuchia ước chừng 15 cây số. Chơi cái bè ngoài này cá mới nhiều. Vừa ngoi lên khỏi mặt nước, anh Vinh hy vọng ở những bè kế tiếp sẽ bắt được cá nhiều hơn. Chài mình đã phủ nửa cái bè không anh? Cái bè này giáp tôi còn có mấy thước thôi giáp. Chài mình nói 40 thước vuông, 40 mấy thước. Cái bè này không dài cái không có cá luôn. Chắc không có cá. Làng nước trong là mùa thu hoạch cá sông nhộn nhịp và thu hoạch nhiều cá nhất. Lặn cái này là theo tôi định là con cá nó gặp mình là nó chạy không kịp. Liên tục những mẻ lưới được kéo lên khỏi đáy bè. Tôm ngon quá. Để bắt chút nữa cho chú bè. Hôm nay không có cá ngon. Anh Vinh cho biết, mỗi lần như vậy, nhóm của anh thường dành những cá ngon tặng chủ bè như một phần đáp lại tình cảm mà chủ bè đã ưu ái cho nhóm ngư dân. 11 á, với tháng Chạp á là trong động giật rồi á, giật cái đầu cá nó rút lại bè á, ở đầu kéo chúng lại. Chài cũng được 2-3 kg vậy ha, các loại ha. Các loại. Bữa kéo chài này là từ giá anh Thăng lên đâu nấu đâu. 10 mấy 20 kg. Cha cái dồ, cái lăng, cái rảnh. Này trời. Cái chạch. Cái đó là cái xác. Cá gì nó cũng nhiều lợi, trắng viên là đầu cá ón là. Leo. Cốm còn cái leo. Ở đây là nhờ bè này không. Rồi đầu tới tháng 4, tháng 5 này rồi mới có là lơ lại nữa. Điện cá không mưa lại, mưa ở đầu cá cắt chỗ đi nó đi về nó rút vô lại. Khoảng 1 kg cá xác vừa bắt được. Đó là loài cá ngon trên sông Mekong đoạn này. Sáng giờ được mớ cá xác này ha. Với mấy gì đó. Còn sao không rộng để nó chết rồi? Để dưới nước cho nó chắc chắn nó trắng rồi để khô gì chứ để pha.
Nó cũng còn ngớt đó. Nước đục quay nước quay là hết. Làm gì anh lúc đó anh không thấy đường cái gì đâu á, cái anh đầu anh vô bờ anh vô mé không à, nó hỏng chân anh á. Cỡ đó tháng đó làm gì anh đi kiếm gốc, kiếm mé gốc cỏ rồi á anh ở. Bên mấy ảnh đi kéo cái lăng có lý lắm, lăng thứ này gì bự hơn. Cá lăng cỡ lớn là loài cá bán được giá cao. Này một lần. Wow, lớn nhất chưa? Cá lăng thiên nhiên bây giờ chắc mắc lắm anh. Cá lăng thiên nhiên bây giờ chắc mắc lắm hả? Cá đó 130, cân lại 140. Được giá quá ha. Đợi mình kéo ngày được 4 kg, 5 kg cá đó được rồi, với cái này mười mấy 20 kg nữa. Mỗi thứ một ít góp lại thành kết quả của chuyến đi. Người tôm, người bọng này. Cái mới vậy. Kéo nào đủ tiền đi về. Làm nó nước trong cũng dễ sống. Nước đục thì cá nó vô mé rồi mình đi tán lạc mình kéo không có. Làm chắc khoảng 6 tháng đến 7 tháng. Vì mình còn tới ông quay rồi tới mình làm tới hết tháng 6. Là tới đó ông chảy mạnh thì con cá nước cũng nhảy thêm bực nữa. Nhảy là đưa tới dầm tháng 7 là đấu là dầm tháng 7 là đầu cái đó nghỉ. Cá không đi á, cái mình nghỉ luôn. Rồi đó lựa mấy cái nào có cái xác đồ lâu kéo con chài đó. Hai con chài 20-30 kg, mười mấy ký, 30 kg nghỉ. Trong khoảng 30 phút đầu tiên, khoang ghe đã có khoảng 3 kg cá vừa bắt được như cá lăng, cá mè dinh, cá tra, cá sác, tôm càng xanh, cá chốt giấy. Các anh tin rằng sáng nay sẽ là ngày tốt lành, bởi lần thu hoạch trước cách lần này nhiều ngày nên tôm cá sẽ nhiều hơn. Mình kéo không có mình mới nghỉ, chứ làm theo mà một ngày y gian vậy mình cũng làm. Tháng Giêng đến khoảng tháng 5 âm lịch là khoảng thời gian sông Mekong có làn nước trong xanh, cũng là mùa thu hoạch được nhiều loài tôm cá so với các thời điểm khác trong năm, nhất là nghề săn bắt cá dưới đáy bè. Nơi này, nhiều chủ bè sở hữu đoàn bè cả chục chiếc, vì đây là nghề truyền thống có từ rất lâu ở vùng này. Bữa nay, điểm đến đầu tiên của nhóm anh Vinh, anh Toàn và anh Thanh đó là xóm bè ven sông Mekong thuộc xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Đây là một nhánh của sông Mekong khi chảy vào địa phận Việt Nam. Tên nhánh sông này được Việt hóa là sông Tiền, có chiều dài khoảng 250 km, tính từ vị trí biên giới với Campuchia đến điểm tiếp giáp với Biển Đông, nơi nhóm ngư dân của anh Vinh đang đánh bắt, là điểm khởi đầu của sông Tiền, nơi có nghề nuôi cá bè rất nổi tiếng. Ở đây, hầu hết bè cá thuộc kích cỡ lớn nhất. Mỗi bè kích thước thường là 8 x 20 m, độ sâu của bè là 8 m. Xung quanh đoàn bè cũng có nhiều ghe hành nghề đánh bắt. Thông thường, chủ bè thường chọn vị trí đặt bè ở những nơi có dòng nước thông thoáng và chảy mạnh để cung cấp đủ lượng oxy cho đàn cá nuôi với mật độ cao bên trong. Vì vậy, việc lặn sâu bủa lưới ở những vị trí này cũng cực nhọc hơn. Nước này thấy gì không anh Toàn? Không thấy gì hả? Nước này cá thấy mình chạy. Không, nhưng mà nước trong này là anh dạm ở dưới thấy gì dưới không? Thấy không? Lặn nước trong xanh là điểm cộng để việc bủa lưới dưới đáy bè thuận lợi. Đây cũng là mùa thu hoạch được nhiều tôm cá nhất. Theo những ngư dân giàu kinh nghiệm, vào mùa này tôm cá thường tập trung ẩn nấp dưới đáy bè, hay còn gọi là lường bè, vì là nơi trú ẩn lý tưởng, vừa có một ít thức ăn rơi rải từ đàn cá nuôi. Này giá là từ giá 120 đến 300 tấn. Này cá ba sa. Mới ngày bên trên nó là trăm mấy chục tấn.
cá nửa ký trời. Vậy là trúng giá rồi đó. Trúng giá mà ông ơi. Giá này ông bán nó còn từ tháng 7 tháng 8 rồi. Lúc đó cá cũng còn giá. Đúng là cá ba sa giá, có giá lắm. Bè này cái dạo sâu hả anh Vinh? 9 thước luôn. Wow trời. Ngang mừng á. Những chiếc bè lớn có độ sâu từ 7 tới 9 mét, tính từ mặt bè đến đáy bè. Dù làn nước xanh trong, nhưng việc xác định được hướng bơi, theo anh Vinh là điều quan trọng. Làm ngày này phải đó, phải lợi tới đó phải nhớ vị trí đó rồi làm cho phải tránh, ví dụ như chỗ đó có gốc rồi có gì cũng phải tránh. Ví dụ xuống căng ra thẳng đi giang vậy. Qua bên kia cũng đi giang vậy, hai thằng vừa tới bên bí bè đó thì mình phải cương ngao nhau là mình biết là hai thằng tới không rồi mới buông. Rồi hai thằng nổ lên lượng luôn. Hai thằng nhờ cái chài không à, mới biết là mày tới đâu tao tới đó, mày tới đâu tao tới đó. Nhờ trong cái chài đó mình mới biết là nó đi tới đâu mình mới đi ra tới đó. Sau vài phút, lưới được đũa xuống dưới đáy bè. Anh Vinh và anh Toàn chuẩn bị công đoạn tiếp theo là kéo lưới. Chúng tôi thấy ở mỗi mẻ lưới dính nhiều loại cá như cá tra, cá sác, cá kết, cá lăng, tôm càng xanh, cá chốt, cá mè dinh, cá vảnh, cá he. Mỗi loại vài con, góp lại thành nhiều. Bán được giá cao có lẽ là tôm càng xanh, cá leo và cá kết. Anh Phạm Văn Toàn cho rằng nghề lặn đáy bè giăng lưới là nghề vất vả cực nhọc, nhất là mùa đông lạnh cống, ai cũng ngao ngán. Nhưng vì miếng cơm manh áo mà phải trầm mình dưới đáy bè sâu và nguy hiểm trực giờ. Và cực nhọc hơn là mùa nước đục, do nước từ thượng nguồn đổ về. Còn anh Vinh thì cho rằng nước đục là điều bất lợi với nghề lặn đáy bè tìm cá. Nước đục chảy quá, chảy hơi mạnh rồi như không thấy được. Nước này anh lặn như anh thấy được, mở mắt ra thấy như trời trăng vậy, như thế với người ta đi rồi thường cá lậu rồi thấy. Khá quá ha. Vậy là khá ha. Chạy gì là chưa đâu, xíu anh cuộc đời được. Quá làng bè đây quá trời lớn. Chủ này là ông dãy này có dài đó, không còn dãy bên kia bên chỗ mình đi xuống chỗ này. Một chủ rồi ha. Một chủ. Chủ bè là người nuôi trồng quy mô lớn với nghề nuôi cá da trơn và là nghề truyền thống, bao gồm sản xuất cá giống và nuôi cá thịt. Với hai loài chủ yếu là cá ba sa và cá hú. Những cái xả dài trong tròn vậy đó. Đi theo cái lằn bè là bờ chả. Trên bờ anh thấy thì anh buông ra được, phải không? Còn dưới là mình phải có cái ý nhau, hai thằng phải có ý nhau. Như trên bờ với 1, 2, 3 buông, đó 1, 2, 3 buông vậy thôi. Từ qua tới đó là biết là tự giật là tự ấy là buông rồi. Về đó kéo vô, kéo kéo lột khiên cá. Chúng tôi trầm trồ ngạc nhiên vì cá dính lưới nhiều. Anh Vinh hy vọng những mẻ lưới kế tiếp sẽ nhiều hơn. Mùa này, sông Mekong với làn nước xanh trong tuyệt đẹp. Từ vị trí bè nuôi có thể thu vào tầm mắt sự hùng vĩ của dòng sông này. Và đây cũng là mẻ lưới thứ tư của buổi sáng nay mà nhóm ngư dân của anh Vinh thả xuống đáy bè. Anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn cẩn thận gỡ từng con cá nhanh nhất có thể.
để kịp thu hoạch ở những vị trí khác và kịp trở về. Săn cá dưới đáy bè, ngư dân còn gọi là nghề kéo bè, có từ rất lâu, khoảng 3 thế hệ ở nơi này. Thì lúc 12 tuổi tôi theo cậu ông tập tôi lặn tới giờ. Rồi cũng tới nước đục cái đầu mình nghĩ đến trong rồi mình làm lại. 30 mấy năm. Ba gấp tôi làm 12 tuổi, hôm nay tôi 49. Còn mấy nãy là mấy em là mấy đó là tôi cũng chỉ nó không á. Bị mấy ông cậu chỉ mình rồi, mình chỉ lên mấy nó rồi mới đi làm. Bởi vì chúng tôi nhận thấy anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn chuẩn bị khá kỹ ngư cụ để lưới dễ buông rộng, cũng như lằn hơi đủ dài để căng miệng chày dưới đáy bè rộng và sâu. Vì vậy, lặn đáy bè săn bắt cá là nghề mà không phải ai cũng làm được. Nếu mà phải làm được thì cũng thiếu gì người làm. Ngặt cái người ta làm không được cho nên người ta mới không làm. Nhưng mà cũng cực lắm á. Sáng thì giá chài xuống thì anh em thì tháng này thì đỡ. Tháng 10, tháng 11 tôi nói anh nó lạnh gì nữa. Gung luôn mà cũng vẫn bình thường. Ở Trần thì lặn kiếm nắng thì đủ từng nào đủ sống 400-500 ngàn, về 500-600 vậy. Nước đục thì nó chảy mình kéo với cá nó đi đẻ, rồi nó đi vô mé đẻ hết trơn rồi, nó đâu có ở đâu dựa trong dựa, không có dựa đường bè. Rồi cỡ đó là nước chảy xiết rồi mình nghỉ. Chứ phải có cá chứ cá cũng được. Nhặt cái cá không đi đẻ hết trơn, đi qua cồn, không đi vô đồng đẻ. Rồi cái đó nước cũng nhảy lên chơi dơ hết trơn đó. Cái lường bè cá cũng như là nó không có, nó tấu hù hết trơn rồi. Mùa thường nước này thì nó vô trong nó núp. Nước đục thì nó tản hết trơn. Trong khi đó, ở sông Hậu, xuồng giăng lưới của anh Nguyễn Văn Thơm vừa cập bến với nhiều cá trong khoang. Bữa nay ghe lưới của anh Thơm thu hoạch được nhiều loài cá, nhưng ấn tượng nhất là cá tra có trọng lượng 3-4 kg, được anh đang bảo quản trong khoang ghe. Bến tàu thành phố Châu Đốc, xuồng ghe neo đậu khá nhộn nhịp. Tận mắt xem những con cá tra có kích thước khá lớn được đánh bắt từ sông Mekong là điều chúng tôi thật sự ấn tượng. Biển lần tiên 6 con, 7 con. Anh chài ở khúc sông nào anh? Đây là dài Vĩnh Quân. Vĩnh Quân hả? Nói là bữa họ móc lên cái bè đã lặn móc lịch đó. Này cá tra hả? Cá tra. Bữa nay anh Thơm đánh bắt được 7 con cá tra thế này, từ nghề thả chài bắt cá dưới đáy bè. Con lớn nhất là được mấy ký? Con bự là 3 kg, còn như con kia 2 kg hay ở ngoài? Con bự đó từ cỡ 4 kg không anh? Đó là 3 kg, 3 kg 2 hết lắm. Này là mình bán chợ nào? Vậy không quà bán. Có bà chị canh. Này được nhiêu ký anh? Bán được nhiêu ký?
Tao có 25 à. Cha rẻ. Vĩnh Nguồn là đơn vị hành chính thuộc thành phố Châu Đốc, giáp với Campuchia. Ngoài cá tra, trong khoang ghe còn có cá lăng, cá chuốt và cá xác. Cũng với cách đánh bắt kéo chài dưới đáy bè, hay còn gọi là lường bè, sau đó bủa lưới. Sông Hậu là nhánh rẽ thứ hai của sông Mekong khi chảy vào địa phận Việt Nam, có chiều dài khoảng 200 km. Đây cũng là dòng sông nuôi sống nhiều ngư dân ven bờ, trong đó có gia đình anh Thơm. Quê ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, anh Thơm phải vượt qua đoạn sông hơn 10 km mỗi ngày để qua sông Hậu, đoạn thuộc thành phố Châu Đốc để đánh bắt với nghề chài dưới đáy bè. Thưa anh, trên cái dòng sông này việc bắt được cá tra nó dễ không anh Thơm? Chài nào có là nó vô à. Có chài bè có bè không chứ phải mỗi bè mỗi có cá tra. Căng cái chài đầu này đầu kia lặn qua bển, nó bỏ chài xuống. Bỏ chài xuống rồi giờ nổi lên mình gạt cho nó xếp cái chài kéo lên. Kéo chài thì đơn giản, cái lặn lặn nguy hiểm. Lăng cá chốt, cá dảnh, cá xác, rồi cá cha, cá cóc. Có bữa vô cá cóc 2-3 con không vậy, rồi có bữa chục con không chừng. Có hôm dài 4-5 ngày không có vô con cá cóc nào chứ. Nhưng mà cá nào là nhiều nhất anh Thơm? Có cá lăng cũng với xuồng cũng cỡ 2 kg. Có cá đó nhiều à. Ngoài cá lăng ra thì cá tra là nhiều nhất. Dạ. Bữa mà anh bắt được cá tra nhiều nhất là được bao nhiêu con? Cái đó hành mấy ký đâu, 10 mấy con. Cá tra đó là cá tra tự nhiên thôi. Dạ tự nhiên, tại mình chài dưới sông mà tự nhiên đâu có ai nuôi đâu. Cứ đi tới đi lui cho bè nào ấm cái nào ở. Thành phố Châu Đốc, Long Xuyên, Tân Châu hay huyện An Phú, Phú Tân, Châu Phú và Chợ Mới thuộc tỉnh An Giang là nơi có nghề nuôi cá bè lâu đời với hàng ngàn bè cá ven bờ hay nhánh sông lớn là sông Tiền, sông Hậu và ở nhiều chia lưu khác. Hơn 20 năm đánh bắt trên sông, theo anh Thơm, việc lặn bắt những con cá to không đơn giản vì phải lặn dưới những bè sâu có dòng nước chảy xiết. Và đó cũng là nghề lặn đáy bè săn bắt cá. Ngư dân ở đây còn gọi là nghề kéo bè. Cái bè trong chứ mà bè ngoài nó Dạ. cái bè trong ngoài bữa nó cái không có. Không, bè ngoài cái không có lên luôn. Sông Tiền, sông Hậu, tháng 5 âm lịch dẫn với làn nước xanh trong. Đó cũng là mùa khai thác thủy sản trên 2 chi lưu này của sông Mekong. Anh Thơm cũng như nhiều ngư dân khác như anh Khang, anh Tuấn, anh Hòa, mỗi ngày phải vượt hàng chục km trên sông Mekong để đến các làng bè săn bắt cá. Công việc chẳng những vất vả hiểm nguy mà còn bấp bênh vì thời tiết. Hơn 20 năm gắn bó với nghề đánh bắt trên sông với nhiều vất vả, nhưng lần nhớ nhất trong những lần đáng nhớ là tình huống anh Thơm lạc dưới đáy bè. Lần thoát hiểm ấy cũng nhờ làn nước xanh trong của sông Hậu mùa này giúp anh dò tìm được lối thoát để ngoi lên khỏi mặt nước.
có một năm lặn gỡ gốc nước cạn đi với anh em mới xả dây hết, lặn không biết đường nổi lên, không cái chài nó dùng quá dùng không biết đường phân, nổi thí hên nó cũng chọt vô cái ánh sáng đó mình lên được chứ nó không có cản cái gì kìa. Và cách đây cũng hơn 10 năm mà. Từ đó nó nổi lên, lúc đó nó lạc nha, nổi lên là không có muốn mặn nữa, là muốn nghỉ không, là hết hồn rồi đó ha. dạ hết hồn, đó như là một cõi chết đi về. Rồi hồi cái nó tỉnh là mới gán mặn vậy chứ nguy hiểm lắm. Mặn nghề của em là dạng chết sống như không. Dù vất vả và hiểm nguy rình rập, nhưng với anh Thơm cũng như nhiều ngư dân chọn lối sống tự chủ, ít bị ràng buộc là lý do khiến anh cũng như nhiều ngư dân khác gắn bó với nghề lặn đáy bè tìm cá, nghề đánh bắt thủy sản độc đáo trên dòng sông này. Ôi, dạ. Chứ ngủ nó quên gì. Quá nhiều cha con rồi. Quá vô cả cha con. Kêu dậy bơm. Ngày này lúc ta lặn bây giờ hai mấy năm à. Mấy năm. Dạ. Còn lúc trước nó mặn nghề khác, cũng mặn nghề cá nó mà không có lặn như gì. Lúc lặn giờ hai năm. Gặp mấy cái tình huống nguy hiểm vậy là muốn bỏ nghề. Dạ, tại vì không có lên bờ mặn được cái này kia, sống thấy bấp bênh quá thôi mặn nghề này. Có khỏe thì mình đi mặn mệt cái là mình nghỉ, tự do tự tại hơn. Đi gần nó không có giàu thiệt mà mình muốn nghỉ là nghỉ chứ không có ai bó buộc. Chứ lên bờ mặn tháng cũng 7-8 triệu cũng bó buộc có lắm mà rồi thấy nha không có mặn. Sao muốn sống tự do im hơn. Lạnh lẽo giờ cũng gán mặn dài chạy rồi thấy có tiền dài. Yêu lối sống tự do có lẽ bắt nguồn từ không gian sống mênh mông với sản vật dồi dào của dòng sông mang lại. Điều đó có lẽ đã hình thành nên tính cách phóng khoáng, ít chịu ảnh hưởng bởi những ràng buộc. Nên chọn đời ngư nghiệp là suy nghĩ của nhiều cư dân ven bờ. Lối sống ấy đã tồn tại qua nhiều thế hệ trong quá trình khai phá vùng đất ven bờ sông Mekong, một trong 9 con sông lớn của thế giới. Xuồng chắc cũng được cỡ 300 mà, 300 ngàn. 300 ngàn. Công việc, nghề này chắc cũng cực khổ lắm ha. Cực khổ lắm mà. Nguy hiểm, cực khổ mà nguy hiểm. Có nhiều cá hei vàng đuôi đỏ và cá rảnh được bắt lên từ mẻ lưới này. Mặn căng cái chài kéo ngang đít bè, mình
có thể là lạc cái tay sơ hở là lạc cái đàn cái là không biết đường ra. Tại nghèo khổ rồi gán mặn vậy. Lặn hư tài không à. Đó giờ lặn hư tài. Thu hoạch được ít hay nhiều còn tùy thuộc thời tiết. Nhưng mỗi ngày thu nhập vài trăm ngàn đồng sau khi trừ chi phí là điều mà ngư dân ở đây hài lòng. Dù số tiền đó không đủ để ngư dân làm giàu. 2 con này là được mấy ký? Con này 6 kg à. 6 ký hả? Dạ. Chài nó dễ chài không? Khó lắm. Có chà bè có bè không chứ phải mỗi bè mỗi có của mười mấy 20 kg, 30 kg không chừng cái cha. Có bữa nay gì cũng ít, đó 25.000 kg. Về cân cho bà chị có cân 25. Dễ bán không anh? Cũng dễ, về cân ngang cái một vậy đó. Cực khổ và nguy hiểm là điều anh Thơm đúc kết sau mấy mươi năm gắn bó với nghề săn bắt cá dưới đáy bè. Làm ngày tôi khó lắm, chết sống như không. Chạy với bè rồi như cái đạo bè nhà mình đó, rồi lạc một cây là thấy là mắc mạng. Sát ra là lặn bè này là 22 năm, tại vì con gái hôm nay 22 tuổi là lặn 22 năm ạ. Trên dòng chính hay các chi lưu, các dãy bè san sát như nhà ở phố chợ tạo nên quang cảnh sống động của vùng sông nước. Từ đây hình thành nghề giăng lưới dưới đáy bè độc đáo, ít thấy ở nơi nào. Bên phía sông Tiền, đoạn thuộc địa phận tỉnh Đồng Tháp, nhóm ngư dân của anh Vinh cũng đang tiếp tục mẻ lưới thứ năm. Nhóm anh Vinh vừa kéo lên mẻ lưới tiếp theo. Đây là những bè nuôi cá ba sa, nghề nuôi cá truyền thống ở vùng đầu nguồn hay nhánh sông Tiền và sông Hậu. Kéo nằm dây kéo vô động chạy dưới rừng mới kéo này. Sao mà nước trong thì mình mới làm được? Nước đục thì ổng đi đẻ đi đồng dưới đi qua cồn hết trơn à. Còn nước này thì mình ổng chung như đó thì mình bắt ở đặng được. Nước trong cái linh cái rãnh bất cứ là bắt nó tụ từ gì đó chứ. Còn nước đục lại là chỉ có con cá răng nó còn ở lại sót con. Bởi cho nên mình kéo tới đó là mình mới nghĩ khó kiếm sống chứ nước trong. Vậy là tính ra trong năm cũng cả 5-6 tháng nha. Làm chắc khoảng 6 tháng đến 7 tháng. Nếu đại nằm dây cứ bắt được. Câu không ăn vậy. Hậu rồi dữ lắm. Nó no mồi đâu ăn. Dây Đá không ăn, câu bỏ đi.
Ồ ha. Đau bụng ha hú. Cái bụng nó hú bỏ vàng. Ngon quá ha. Bữa đó kéo này là bốn con khoảng 50 kg. Này biết sao? Cá hú được chừng 300-400 gram không? Cái này mà 300 gram. Ngon quá ha. Không phải là ông quay gặp cái bạn về không bạn Thấy ông đường vàng cá đó. Nó trong cái linh cái rãnh bất cứ là nó trộn gì đó chứ. Còn nước đục lại là chỉ có con cá răng thôi, nó còn ở lại sót con. Bởi cho nên mình kéo tới đó là mình mới nghĩ. Bữa nay thấy có nước quay chưa? chưa. Nước này còn trong đẩy lên mà. Nó quay lại đi xuống vô rồi. Đất đất tháng 5 này. Đi chờ đợi 1 năm tháng 5 nó có 5 tháng 5 hết tháng 5. Năm tháng 6 luôn. Tháng 6 luôn bỏ mai. Nước còn quá trong. Không có nước trong thì nó vô đường bè, còn nước đục thì nó đi ngộ vậy đó. Rồi ở đó thì có cá sát thì nó hơi nhiều như thân đục, rồi thì có cá sát. Các loại cá rảnh cái linh rồi đi chân, nó không ở trong lường. Lúc này ở dưới đây có cá không? Mấy cái bè là này lúc này có cá không? À, cá gì là chính anh? Bởi mình phải luyện sao, mình làm sao cho nó được cái hơi tài mình vậy thôi, người ta mới cho mình. Chứ lặn mấy hơi nhiều khi người ta đương cho ăn rồi, chứ phần cá người ta nhiều khi mình lặn ụt rồi cá người ta chạy. Cá này hả? Cá này 5 kg mấy, 6 kg, 6 kg. 6 kg à? Một con cá tra có kích cỡ lớn. Trọng lượng cá anh Vinh vừa bắt được, đó là hình ảnh mà chúng tôi ít thấy. Cá này đâu có tới đâu, cá này dáng lắm là 6 kg rồi. Thử đoán trọng lượng cá là bao nhiêu nhé. Cần thử rồi. Có lẽ dự đoán của anh Vinh là chính xác. Cá này 5 kg rưỡi tí hơn. Ông cầm luôn. Không dám chụp cái đuôi đi, nhảy nhảy chút bay ra luôn vậy. Dính lưới mà. Loại đất đuôi ra. Trăm răng. Đâu rồi? Thử coi. Bỏ vợt mới được chứ. Bỏ vợt. Cá là mua không? Bỏ vậy đó, vậy đi. Có một cá này nè. Có một cá đó mua không? Vậy rồi. Xui vậy? Xui lại luôn. 8 kg rưỡi. Cá bành đi, cá bá. Như vậy, dự đoán của anh Vinh là chính xác. Con cá sau khi trừ trọng lượng chiếc vợt là 5 kg 7. Vợt 800 g á. 6 kg 7. Còn có 5 kg 7 à. Trời ơi, chính xác. Đây. Đây. Đi đi. À, đi xuống đó. Con không đi có. Cá bà câu nó
Mùa này sông Mekong có làn nước trong xanh tuyệt đẹp. Những dãy bè san sát như nhà phố ven bờ. Những khúc sông rộng khiến quang cảnh đánh bắt cá trên sông trở nên hùng vĩ, vừa lãng mạn mà chúng tôi ít thấy ở hàng nguồn của con sông này. Nghề kéo bè ở đây nó có lâu chưa anh Vinh? Cái đây có khoảng là gần, nói chung như 30 năm, lặn là từ lúc 30 năm có chơi. Lúc 12 tuổi tôi theo cậu tôi ổng đặt tôi lặn tới giờ. Rồi cũng tới nước đục cái đầu mình nghĩ đến trong rồi mình làm rồi. Còn mấy nãy là mấy em là mấy đó là tôi cũng chỉ nó không á. Bị mấy ông cậu chỉ mình rồi mình chỉ lên với nó rồi mới đi làm. Xuồng máy của nhóm anh Vinh tiếp tục di chuyển đến những chiếc bè khác. Bây giờ là phía bên trong của dãy bè lớn lúc ban đầu. Dãy bè cách bờ ước chừng 30 mét. Như vậy, người nuôi cá bè thường chọn vị trí đặt bè cách xa bờ để có dòng nước chảy mạnh. Phía trong khoang ghe, cá cũng nhiều hơn. Có thể thấy rõ từng loài cá như cá tra, cá dảnh, cá mè và cá lăng. Những con cá tra, cá dồi đếm cỡ lớn cũng nhiều hơn. Làn nước xanh trong thấy rõ từng loài cá đang bơi, chứng tỏ mùa này dòng nước ít chứa phù sa. Không thả không xanh á, giờ ba con cá nó tự lớn lớn á, chà, bị nhiều, thứ đó là nhiều nhất á. Anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn tiếp tục bủa mẻ lưới kế tiếp. Hầu như ai cũng căng hết lồng ngực để hít thật sâu nhằm có làn hơi đủ dài, lặn dưới đáy bè ở độ sâu 8 mét và rộng khoảng 8 mét. Sợi dây rốn của chài được kéo xuống dần, cho thấy tốc độ lặn và buông động chài của các ngư dân. Cá kết, cá lăng, cá mè vừa bắt được đang bơi lách đách trong khoang ghe. Các ngư dân vừa trở lại xuồng.
Chài có trọng lượng 12 kg nên việc kéo chài cũng chậm và cẩn thận để viền lưới luôn chìm sát mặt đất. Mẻ lưới sắp kéo lên. Bạn thử đoán xem kết quả ra sao. Như vậy, có tổng thời gian 3 phút để các anh hoàn thành một đợt thả chài căng rộng và dìm dưới lưới đáy bè. Thay vì chúng ta phải đẩy chài bên trên mặt nước, thì các anh làm công việc ngược lại. Có nhiều con cá tra kích cỡ lớn. Có lẽ vì cá đuối sức nên chúng nằm yên trong lưới. Không có cá lăng. Anh Vinh luôn hy vọng có nhiều cá lăng, vì đó là loài cá có giá trị cao hơn. Con cá vảnh cỡ to cũng được tìm thấy. Những con cá to bắt được và bắt được nhiều dưới đáy bè, đó là điều chúng tôi ít thấy bao giờ. Cá vảnh vậy là bán đồng giá hay là lựa ra? Ký 20.000 anh ơi. Xô ha. Xô cái này rồi. Nhỏ nữa thì ở Thanh nó hốt nó bán được ký 75. Tô lột ra chắc còn được 800 gram, 900 gram. Vậy khoảng 4 kg mới ra ký chả. 3 kg, 3 kg ký chả. Chài cá tra nhiều quá. Chài bữa đó kéo chài này là 40 kg cá gì không? Vậy hả? Ừ. Bự không ha? Gì. Bữa nay sao chật lớt luôn. Hôm nay làm gì có ông chợ quanh. Cá tra này cá tra tự nhiên mà ăn chất lượng dữ lắm rồi. Kỹ không biết là cá tra đâu. Cái hú cùng bành không. Kiếm con cái hú thì coi lấy trong mang thử một tỏi gì đó. Theo cách giải thích của ngư dân, mùa nước đục đổ về, cá di chuyển khắp nơi nên khó đánh bắt hơn mùa nước trong. Nước đục thì ổng đi đẻ đi đồng với đi qua cồn hết trơn rồi.
Còn nước này thì mình ẩm chung như đó thì mình bắt. Nước trong cái linh cái rãnh bất cứ là bắt nó tụi đi về đó chứ. Còn nước đục lại là chỉ có con cá răng nó còn ở lại sót con. Bởi cho nên mình kéo tới đó là mình mới nghĩ khó kiếm sống, chứ nước trong dễ sống mà. Tính ra trong năm 5-6 tháng nha. Làm chắc khoảng 6 tháng đến 7 tháng. Mấy cái lăng ha. Bây giờ cái lăng con không à. 2-3 chiếc cái lăng rồi cũng kiếm 400 ngàn lớn. Những dãy bè với không gian lớn có lẽ là nơi trú ẩn lý tưởng của cá mùa này. Mấy mươi năm trong nghề săn cá dưới đáy bè, không ít lần trúng những mẻ cá đầy khoang ghe. Nhưng lần bội thu nhớ đời, đó là trúng mẻ cá xác sản lượng khoảng 1,5 tấn dưới bè cá trên sông Tiền, một nhánh của sông Mekong, đoạn thuộc địa phận Đồng Tháp. Có đợt đó tôi kéo bè bên sông đó là thì gấp đó kéo bè đó là cỡ khoảng là theo tôi đoán 3 chài đó là cỡ khoảng là 1 tấn mấy cá đó, tấn rưỡi đến tấn 6. Gỡ là không con đường nào gỡ mà. Lên xuồng là chiếc xuồng mượn là tiếp không chứ đâu có lên được đâu. Bữa đó là trúng nhất chưa? Trúng nhất á, có một bữa đó là trúng nhất á, là cỡ khoảng tấn ngoài, tấn rưỡi tấn 6. Cá xác không nha, cá là con nào cũng thấy là cỡ khoảng là 100 gram đến 3 kg có nữa. Gỡ tới giờ này là từ cấp 10 giờ mà gỡ cỡ khoảng 30 người gỡ á. Mà lấy chài cắt không cắt còn gọi là xong là bỏ chài luôn á. Chứ gỡ đâu nổi đâu mà thường chài anh cưng lắm. Đi thì có cái chài đó thì cưng lắm, con cá xác vô anh phải bẻ từ ngạnh. Sợ dách rồi mình giá cực lắm. Sáng vậy sáng dựng đông cái em thức dậy rồi xúc miệng rồi xong là giặt cái chài ra ngầu tới 7 giờ giữ là xong là đi đó. Vậy đó. Vợ con rồi chị em anh em chầm sớm rồi người ta sớm rồi người ta tiếp rồi người ta cho cá người ta ăn. 3 chài 1 tấn mấy. Đó lúc đó nó dữ lắm, cá bị lúc trước á người ta không có dân lưới cờ á, cá nhiều. Bây giờ ta quá trời dân, người nào cũng bè ở bè thì có khi người 2-3 tay 3 ống tay, bổ giết rồi cá nó đâu còn ở đi. Trúng hoặc thất ở mọi mẻ lưới là lẽ thường, nhưng cố gắng hành nghề nghiêm túc bằng lương tâm trong sáng là điều mà anh Vinh cũng như các ngư dân luôn nhắc nhở bản thân. Đó là tránh xa điều gây hại cho người khác và môi trường đang sống. Bởi cho nên làm vừa cái lương tâm mình, làm vừa cái tố lượng cho người ta rồi mình làm.
Hành nghề lặn đáy bè săn tìm cá lâu năm nên nhóm ngư dân của anh Vinh với các chủ bè trở thành quen thuộc và tin cậy. Khắp các làng bè Hồng Ngự, Tân Châu, Châu Đốc hay An Phú, hầu như nơi nào các anh cũng đến. Hành nghề càng xa, tìm được cá tôm càng nhiều. Đó là điều anh Vinh đúc kết qua nhiều năm đánh bắt trên sông. Bữa nay xóm bè này hầu như được nhóm ngư dân của anh Vinh bủa lưới khắp các mặt bè. Anh Vinh cho biết ít khi anh làm như vậy, vì bữa nay kết quả thu hoạch ít hơn mọi ngày và những lần trước. Các chỗ nào cũng có cá chứ không phải là riêng biệt chỗ này. Chỗ nào cũng vậy. Có khi mình đi xa mình kéo còn hơi nhiều hơn nữa. Mỗi lần em đi xuống bè của anh Thận với em kéo trúng lắm. Kéo ngày 7-80 kg, 100-200-300 kg chừng. Tiếp tục là những mẻ lưới được kéo lên. Tháng 7, tháng 8 rồi chia ra thằng xuồng rồi đi làm rồi. Ít cá nó đi hết rồi đầu mình chia ra mình đi làm mình dạy. Đến nơi đây nhiều lần, ít khi chúng tôi có dịp ngắm dòng nước sông Mekong xanh trong, lộng lẫy và nhịp điệu cuộc sống diễn ra sôi động như vậy. Chúng tôi men theo mép bè để ngắm nhìn làn nước xanh trong và hít thật sâu không khí trong lành ở ngã ba sông Mekong mùa này. Thật là điều kỳ diệu. Con cá lăng lớn vừa dính lưới. Đây là loài cá có giá trị cao. Giá bán dao động từ 80.000 tới 130.000 đồng mỗi ký. Mỗi ngày đánh bắt được từ 3 tới 5 kg cá lăng sẽ có nguồn thu nhập khá. Nên đó cũng là loài cá mà nhiều ngư dân mong đợi. Sống mà lấy đầu chụp lại mà chạy về bển là sống lắm á. Giờ chuẩn bị lui hả?
Anh Vinh luôn dặn tôi phòng ngừa sóng gió để tránh hỏng hóc thiết bị vì xuồng khá mong manh. Nhóm ngư dân 3 người, anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn tiếp tục băng qua sông Mekong, rẽ vào các chi lưu của dòng sông này để tiếp tục công việc đánh bắt vào buổi sáng nay. Anh Toàn, tay lái cự phách, lái chiếc xuồng lướt phăng phăng trên dòng sông Mekong vào tháng 5, khi dòng sông này đang vào mùa nước kiệt. Nghề nghiệp hiểm nguy vất vả đã tạo ra những con người mạnh mẽ, ít chịu sự ràng buộc và yêu mến cuộc sống phóng khoáng trên dòng Mekong hùng vĩ. Đó là điều chúng tôi nhận thấy ở các anh. Các cù lao trù phú ven sông Mekong cứ lần lượt hiện ra trước mắt chúng tôi. Những dãy bè nuôi cá ven sông cứ hiện ra liên tục, bởi nơi đây có nghề nuôi cá lồng bè rất phát triển và có lịch sử lâu đời. Xuồng tiếp tục băng qua sông để hướng về làng bè khác ven sông Mekong, đoạn thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Chài này toàn cá chất lượng cao không ha? Cá ngon rồi. Nãy giờ không có đi chạy đi kiếm cá ngon vậy nó chạy hay chạy. Hầu như tổ nghiệp ưu ái, sau khi vượt quãng đường sông dài hơn 20 km, mẻ lưới tiếp theo của nhóm ngư dân 3 người, anh Vinh, anh Thanh và anh Toàn, bội thu với những loài cá ngon. Cá này còn nhỏ có còn kilo. Mùa này ở đây nhiêu ký? Này thì 300. Giờ là cái hoa đẹp ha, chìm tống bay ra luôn. Cá sấu này nó kêu nổ, Nó cóc. Mẻ lưới tiếp theo của nhóm ngư dân 3 người, bội thu với những loài cá ngon có giá trị cao như cá kết, cá cóc, cá sửu, cá lăng và cá chuột giấy. Thí dụ, cá kết cỡ 200 gram một con trở lên, giá bán lên đến 300.000 đồng một ký. Cá kết là loài cá không dãy, cho chất lượng thịt ngọt và mềm, có màu trắng tinh.
Đây là mẻ lưới có kết quả ấn tượng nhất từ đầu giờ sáng đến bây giờ, vì toàn những loài cá ngon từ đầu đến cuối chiếc chài. Tôi thầm nghĩ mẻ lưới bội thu bù lại kết quả của cả ngày. Ngang năm trước ha. Đằng xa kia, một chiếc bè cá đang được sửa chữa. Chiếc bè có kích thước khoảng 6 x 12 mét, chiều sâu đáy bè khoảng 6 mét. Thì bạn thử nghĩ, việc lặn dưới đáy bè săn tìm cá không dễ chút nào. Thưa anh là chỉ có ở cái miệt mình ở đây mới có cái nghề chạy bè này, chứ ở những cái nơi khác không có hả phải không anh? Có, người ta cũng thấy mình lặn, ta lặn mới hơi không à. Còn mấy tôi thì hơi tài hồi xưa tới giờ. Bởi vì nếu mình sử dụng máy hơi á, nhiều khi mình lỡ bè ta không cho mình kéo. Nó ngặt vậy đó. Bởi mình phải luyện sao, mình làm sao cho nó được cái hơi tài mình chỉ mình ta mới cho mình. Mình có cái cá. Mấy ông lặn mới hơi thì bắt cá đâu được đâu. Mấy người đi gạn cá trong bè á. Rồi nó thấy mình cái bè nó có cá nó cũng không xuống nó lặn, nó lấy mấy hơi nó lặn mà thực tế là lặn không có. Nó phải hiểu biết mới có. Chứ không phải từ trường tự nhiên mà anh đợi anh kéo có đâu, lặn mấy hơi không có. Mà tôi lặn mấy hơi lại cũng có nữa. Nó ngộ gì đó. Vậy là mình phải có kinh nghiệm mới được chứ. Phải tưởng, nó phải nhớ, xuống tới lợi tới đó phải tưởng, phải nhớ mới được. Chứ không tưởng, không nhớ cũng không được. Nó cũng như là mình làm mà mình không có giống được như trên không gian. Mình xuống dưới dưới nước chứ mình làm công chuyện. Còn anh Long, ngư dân cùng làng so sánh. Anh còn cực hơn em nữa. Cũng nhiều cũng lặn hợp tối ngày sao. Mà ông lặn hơi tài thôi mà đâu lặn mấy hơi đâu. Hơi tài là nghĩa là sao? Như bè mấy bè lớn lớn thì là ông lặn ngang cái vọt chứ đâu có cần mấy hơi mấy vọng gì. Lặn ngang bè bự lớn lặn được chứ anh nói anh á. Lúc trước em cũng đi với anh cũng làm nữa. Nhưng mà cái em nghĩ dạ cực, nói chung làm ở ngày sông nước cực. Nguy hiểm không? Thì nói chung với ảnh làm cũng với ảnh nguy hiểm lắm. Tại mà ảnh lặn dưới sông, lặn theo bá đá bè rồi. Ở dưới như thấy đen đen vậy thôi chứ như mấy ảnh lặn đi thôi, lặn theo bá cây đi, ba cái xiên bè nữa. Cái lặn mấy hơi nhiều khi người ta đương cho ăn rồi, chứ phần cá người ta nhiều khi mình lặn ục rồi cá người ta chạy, mình phải làm bằng cái hơi tài mình vậy người ta mới nói là lặn hơi tài thì phải cho kéo. Hơi tài, theo cách gọi phổ biến của ngư dân là hít thở thật sâu để lặn mà không dùng đến máy hơi hỗ trợ. Ngư dân chỉ sử dụng máy hơi khi lưới mắc vào chà hay mắc vào gốc cây dưới đáy bè. Nó vô ký 700.000. Còn mà mang kiếm vô mình chợ nẩu lên nhiều khi mình đạp lẹ quá nhiều khi mình đá trúng á rồi nó nguy hiểm cho không. Cái này cái đó có chàng ký 700 kg bây giờ bên đồn á bên chỗ nãy đi mình đi vết trên đó. Cái này bị nước cạn chứ không được. Mà đây là sữa bè hả? Sữa, nó đột lên sữa. Đó ơi. Này giống cái nhà lầu ha, cao hơn cái nhà lầu. Đối với những bè tiêu chuẩn 8 x 18 hoặc 8 x 20 m với độ sâu từ 7 tới 9 m thì việc lặn dưới đáy bè săn bắt cá càng khó khăn hơn. Nhưng không phải ai cũng lặn và bắt được cá ở độ sâu này. Bởi vậy anh Vinh cho biết thế hệ trẻ hơn giờ đây ít ai theo đuổi nghề lặn đáy bè đánh bắt cá vì quá nguy hiểm và cực khổ. Bây giờ các ngư dân của mẻ lưới kế tiếp.
có chỗ nước chảy mạnh thì nó trâu, còn chỗ nào nước không mấy thì nó nằm thẳng ngay chốc luôn. Ba mươi mấy năm. Ba gấp tôi làm 12 tuổi, hôm nay tôi 49 giờ 49. Mẻ này cá lăng nhiều. Hầu như mẻ lưới này dính toàn bộ là cá lăng, loại cá có giá trị kinh tế cao. Cá lăng cái gì nó khôn lắm, như cá chớp. Nó phải biết hiểu nó kéo cái chài bắt nó mới được. Còn mà thường kéo khơi khơi bắt không được. Đi bên bển kéo cá lăng mà cá lăng thứ loại này thì nó lên. Vậy hả? Mà bển nó không có cá giặt cái gì. Ít. Vậy là nó phân dùng ra ra ha. Cá bển cá bển tốt con. Lăng mình gửi này không. Có cây gấu rồi nó cũng ban nha, nhiều khi mình kéo chạy đó cái lăng nó vô nhiều, mà có cây rồi thì 10 con mình bắt nó được chừng 3 con 4 con rồi. Wow, cá lăng chết nhiều rồi, con nào mấy gọc không ha. Thật. Cá lăng bán được giá dao động từ 80.000 tới 130.000 đồng một ký, tùy theo cá có kích thước lớn hay nhỏ. Cá điều hồng nè. Nhìn biết chỗ này có nhiều cá lăng nha, áp vô cái Biết được không? biết không anh? Biết kéo vào. Nó ở cái chỗ, cái chỗ. Vậy ha, cũng sao bày cái bàn ha. Cái chỗ cái bãi đó, chỗ này nó chạy thôi. Thử xem kết quả đánh bắt từ lúc sáng đến trưa. Cá rất nhiều trong khoang ghe. Lớn rồi giả rộng ra cái ta nó bay ra. Đúng đó, dễ vậy đâu nhảy. Cái leo á. Cái leo á. Cái leo bắt chèo lại. Chèo lại cũng không nhảy luôn nữa. Đi vô đó cũng có cái leo. Kéo cái gì trời, bốn con. Cái leo chừng chùm cá leo mà buộc lại cái ha. Dở lên cái bắt đầu tung lên đẹp dữ. Lưới giật cá linh mỗi lần 50-60 dạ cá linh cá leo đó, con nào lấy 4-5 kg nó phóng nó tung lên Còn đó giờ mà nó giật hực á. Có đêm người ta đánh bắt đêm mấy trăm cá leo ở ngay chỗ bãi nó giật cầm chim biết nước trong sông nó già Bè cá đang được sửa chữa, kết hợp việc nuôi trồng, tạo nên quang cảnh sôi động trên sông. làm cái này thì có khi thì thường ngày là làm 500.000, 600.000 là nghỉ.
chứ còn có bữa nào thì gặp dịp trúng nhất thì có thể là 2 triệu, 2 triệu mấy, có khi cũng 3, 4 triệu cũng chừng. Còn 5-7 năm về trước thì ngày có khi 7-8 triệu cũng chừng thằng đó. Bè đang sửa chữa có kích thước khoảng 6 x 12 mét. Bè cỡ lớn hơn, diện tích gấp 1,5 lần và độ sâu khoảng 7-9 mét, tính từ mặt bè đến đáy bè. Nên việc lặn sâu là rất khó khăn, nhất là những vị trí có dòng nước chảy mạnh. Bằng căn nhà 1 tấm, bằng căn nhà lầu ở thành phố là 1 tấm. Theo anh Vinh, tùy theo cỡ bè lớn hoặc nhỏ mà số lần bủa lưới ít hoặc nhiều. Cái nào 5-10 thì cái chài mình đủ. Còn cái nào mà 10-20, 10-30 rồi mất kéo 3 chài nữa. 17-18 rồi thì cũng có 2 chài. Có khi có bè thì mình kéo 1 chài. Như cá mình nó quen biết mình quá rồi mình kéo 1 chài mình đi à. Còn mấy cái chỗ mà nó không biết, cá nó không biết mình thì kéo 2-3 chài được. Chiếc bè nuôi cá đang được sửa chữa có kích cỡ ước chừng bằng căn nhà, nên chúng tôi nghĩ việc vừa lặn xuống đáy bè vừa bung rộng để chài trùm kín đáy bè là không dễ dàng. Theo anh Vinh, người lặn không chỉ nhanh nhẹn, có khả năng phán đoán, mà còn phải nhớ từng vị trí dưới đáy bè để tránh nguy hiểm có thể gặp trong quá trình lặn đáy bè săn bắt cá. Bởi trong quá trình xây dựng sửa chữa, có nhiều nguyên liệu sót lại bên dưới đáy bè là thách thức mà người lặn phải đối mặt. Nói chung ra mình đi lặn xuống dưới sông, mình đi dưới lường bè đó, nói vậy tại cái mắt của mình nó phải lẹ dữ lắm, chứ nhiều khi bồ lon rồi cây nó gãy, thanh nó gãy rồi đó, rồi đi nhiều cái nó khó lắm. Ở lợi cái bè mình phải nhớ là cái bè nó làm sao mình mới lặn, đâu phải mà lặn sao cũng được. Sao như thế nào làm với có cá, chứ kéo mà cái chài treo lên trơ không vớt xuống đất thì cũng đâu có cá đâu rồi. Vì vậy, việc săn tìm cá dưới đáy bè là công việc không hề đơn giản. Về tình huống nguy hiểm, anh Vinh cho biết. Đụng bể đầu hoài chảy máu, rồi khi bể mấy chân mài rồi đủ thứ hết trơn á. Rồi tháng này thì nó ít lắm, mà có tháng nước đục đó thì thường xuyên là nó bị trở ngại về chuyện đó. Nước đục rồi là mắt mình hết cái đường dưới rồi. Một mẻ lưới cũng vừa được thả xuống đáy bè. Hoạt động sửa chữa bè nuôi cá như công trường xây dựng trên sông. Bè này mấy năm mới sửa một lần anh? Còn mấy hải chứ nó quay lại chiều khác rồi không? Không phải hả? Nó đâu có gì đâu. Chủ bè cho biết sau 7-8 năm nuôi cá, bè cần được sửa chữa. Hôm nay, công việc sửa chữa của chủ bè mà chúng tôi trông thấy là thay mới những trục gỗ ngang dọc, đồng thời bổ sung những đinh vít mới nhằm gia cố cho bè thêm chắc chắn. Ai biết dưới nước thì biết cái đường nào rồi đáng quên làm dấu đi.
Bè đang được sửa chữa nên từ dưới đáy bè nhìn lên, bè có chiều sâu 6-7 mét. Nên công việc lặn bắt cá của các anh thật sự không đơn giản nếu không phải là người giỏi nghề và phải có thâm niên hàng chục năm trong nghề như anh Vinh để lặn sâu và săn bắt giỏi như vậy. Này là trung tu hay là đại tu? Đại tu hả? Lúc mình lặn xuống dưới lượng á, rồi một thằng đi lên, thằng đi xuống, thằng đi lên kiếm thanh đi qua bên bờ bên kia. Xuống đó thì mình kiếm thanh rồi xong rồi đầu quay ngang cái mình mới đi qua bển rồi là mình có buông chài lên rồi mình lên xuồng mình mới phân mài nhẹ bắt cá mới được, chứ phân cơ cũng không có cá. Nó hỏng chân, hỏng có chài ở đâu không có cá. Rồi lượm luôn Tâm ơi. Mình đang hôn mạnh dưới này nè, chứ không có trên hết trơn á. Này chút nữa thọc lấy cái kia được nó mặt thẳng vô lưới đó này. Tính khúc ra làm lại chứ. Tao phân luôn đây. Đầu phân đây. Lượm đi Tâm ơi. Có không? Bắt à. Anh Vinh khởi động máy bơm hơi. Công trường đang bận rộn thì nhóm ngư dân gặp sự cố lưới dính chà. Ví dụ như mình nhờ ví dụ vậy mình phải đi theo nhờ ví dụ rồi mình buông, mình gỡ gốc rồi buông ra mình phải nếm cái chài mình đi lên theo cái chài. Đó là động cơ hiệu Cole, có tuổi thọ ước chừng 40 năm tuổi. Đây là lần đầu tiên trong ngày nhóm ngư dân nhờ đến thiết bị này. Mình không được quyền buông cái chài bị trong cái lường á. Nhiều khi nước sâu cái lường bè mình sơ ý cái đâu được. Phải nếm theo từ cái dây dụi mình đi theo mới đi lên trên xuồng được. Động cơ gắn với ống nhựa nhằm cung cấp hơi cho người lặn. Động cơ rung cầm cập nên tôi có cảm giác lo lắng. Có lẽ là một tình huống rắc rối. Lặn xuống dưới gỡ. Phải gỡ không gỡ rồi mình bệnh lên chạy dắt hết rồi đâu có chạy đâu mình làm. Ví dụ như mình nhờ ví dụ vậy mình phải đi theo nhờ ví dụ rồi mình buông, mình gỡ gốc rồi buông ra mình phải nếm cái chài mình đi lên theo cái chài. Nó một cái cốc bày bở đâu rồi? Túm cái này rồi, túm đâu nằm ngoài kìa. Dù thành thạo mọi ngõ ngách và nhớ rõ vị trí với mỗi đáy bè, nhưng lúc hành nghề, việc mắc gốc cây hoặc chài dưới đáy bè là điều không tránh khỏi. Đó là điều mà anh Vinh cũng như nhiều ngư dân e ngại trong khi lặn. Lặn xuống gỡ. Phải gỡ không gỡ rồi mình bệnh lên chạy dắt hết rồi đâu có chài đâu mình làm. Nói chung ra kéo chài mà không mắc gốc thì nó khỏe lắm.
Còn nếu vụ mất gốc á, mà nhiều á thì bữa đó làm hơi cực. Vì mình lặn mình lo gỡ không, lỡ gỡ gốc không mà không có cá trong chuồng nữa đâu. Kéo mót thêm nữa thì nó cực. Ví dụ như trồng cái gốc đó mà tôm với cá lăng rồi nhiều á thì mình cũng cực thì cực, nhưng mà cực chút xíu đó rồi mình khỏe rồi mấy cái sau. Vì vậy, khi gặp tình huống này, phải thận trọng gỡ từng mắt lưới để vừa an toàn, vừa tránh hư hao ngư cụ. Nỗi vất vả đó khiến anh quý trọng thời gian và mồ hôi, công sức đổ ra mỗi ngày. Bằng cái đồng tiền mình cực khổ mình mới biết là cái sự mình làm. Và mọi việc cũng trôi qua. Đó cũng là lúc nhóm ngư dân kết thúc công việc và trong hành trình trở về. Xuồng máy ghé vào bè, nơi đã đặt mua cá để gửi đến miền Đông Nam Bộ. Mấy ký anh? Cá này 5,7 kg nữa nè, còn cá kia. Cá này là bự nhất chưa? Anh Vinh, cá này là bự nhất chưa? Bự chiếu tờ cá bữa đó mình mấy ký, 5 kg. Có cha con. Cha con bữa nào có đi chứ tốn ngày nó kiếm cái bự không kiếm cái cha con. Con bự Cột chung vô luôn. Cột chung vô đi anh Thanh. Ngoại trừ những lần thu hoạch trúng nhiều cá, thời gian có thể kéo dài. Còn đa số khoảng 12 giờ trưa là lúc các ngư dân kết thúc công việc đánh bắt. Anh Vinh và anh Thanh chọn trong khoang ghe hai con cá tra lớn nhất. Wow, cá ngon hết sức ha. Con cá to tươi rói mà ít khi chúng tôi tận mắt chứng kiến. Xả ra vô cái đoạn luôn sao? Các anh còn cho biết thành quả này có được một phần cũng nhờ vào việc thả cá phóng sinh để tái tạo nguồn lợi thủy sản trên dòng Mekong từ nhiều năm trước. Mấy ký anh? Hai con nhiêu? Đây là loài cá da trơn có nhiều ở khúc sông này trên dòng Mekong. Cá cho chất lượng thịt ngon và được nuôi rất nhiều để xuất cảng. 10 kg ha. Này rộng lại hay là bỏ thùng đá luôn? Bỏ thùng gửi luôn, gửi chiều nay luôn. Rồi để đâu? Được rồi, bớt giỡn đi. Khoang ghe đầy ắp cá là niềm vui đem đến anh Vinh, anh Thanh, anh Toàn và các ngư dân sau mỗi chuyến ra khơi. Ghe vừa cập bến thì có thương lái chờ sẵn tại chỗ để thu mua. Với những con cá ngon tươi rói, có lẽ ít ai hiểu rằng chúng được đổi lấy bằng bao mồ hôi công sức và sự hiểm nguy với việc lặn dưới đáy bè.
Hành trình săn bắt cá dưới đáy bè của những ngư dân giúp chúng tôi hiểu thêm về nghị lực sống mạnh mẽ của những ngư dân bình dị, luôn quen với sự lạc quan, chịu đựng mà chưa bao giờ chùn bước.